Xin chào các bạn. Hôm nay nhà mình làm món cá đuối nướng các bạn ạ. Các bạn cùng vào bếp với nhà mình nhé. Hôm nay mình làm món cá đuối. Cá đuối các bạn. Cá đuối Phú Yên. Con này có rất nhiều là cách làm, nhưng hôm nay mình làm món cá đuối nướng. Nguyên liệu này rất đơn giản. Bà con hay gọi là nướng mọi đấy các bạn ạ. Chỉ có hành, ớt, mình ướp vào và nướng với than hoa thôi các bạn. Con này nhà mình đã rửa sạch các bạn ạ, rửa hết sạch nhớt rồi, cắt bớt bỏ đuôi. Nhìn nó sần sùi giống như đuôi con cá sấu, nó có gai đấy. Hành ớt mình giã nhuyễn, mình cho thêm cả muối hạt vào, mình giã nhuyễn. Bây giờ mình khứa một chút để cho nó dễ ngấm gia vị thôi các bạn ạ. Còn thực ra là ở dưới bụng nó, mình đã mổ bụng là nó cũng có thể ngấm được ở phía dưới rồi. Món này rất ngon. Để cho mẹ vào tay nữa. Công đoạn sơ chế con cá đuối này hơi vất vả các bạn, nhưng mà nó được cái là ăn thì ngon. Món này là sơ chế lâu đấy các bạn ạ, chứ không phải là món ăn nhanh gọn và đơn giản đâu. Xong công đoạn ướp gia vị rồi, bây giờ mình lên mình quạt than hoa mình nướng các bạn ạ. Mình sau khi ướp xong thì mình sẽ nướng. Và đây là lá gừng tươi các bạn ạ. Lá gừng tươi là mình rải xuống, mình để một lớp xuống. Mình quên mất vừa nãy mình để xuống rồi các bạn ạ. Đây, rải lên trên lớp dưới. Đó. Rồi. Đây các bạn ạ. Đó. Trời lại có trăng các bạn ạ. Nhưng mà hôm nay là mưa, mình đợi mãi tạnh mưa mình mới làm được. Các bạn lại ngắm Chí Thạnh một chút vào buổi tối nhá. Con cá này nó to hơn so với cả cái kẹp vỉ than các bạn ạ. Nhiều lần đi lên
khu hoa vàng cỏ xanh là mình đứng lên đó. Đứng lên trên núi mình nhìn xuống cá đuối nó bơi cả đàn. Nhìn cái đuôi này, gai như cái gai khủng long, nhưng mà ăn thì ngon thôi, không lời nào tả được. Chưa gì mùi thơm đã bốc lên. Không được thơm. Cháy rồi nhưng mà nó thơm. Lá gừng. Thực ra thì con này nó rất là nhanh chín các bạn ạ. Và đặc biệt khi chúng ta mua cá đuối thì cần phải mua cá đuối tươi các bạn ạ. Bao giờ cá đuối tươi cũng đắt hơn là so với cá đuối nó đã chết rồi. Cho nên các bạn thợ lặn, các anh thợ lặn, nếu mà khi mà đi bắt được cá đuối này, họ thường để tươi để bán cho được giá. Những con cá đuối mà không tươi thì lúc mình làm nó sẽ hơi vất vả hơn so với lúc tươi như này rất nhiều. Bởi cái mùi hôi của con cá đuối này nó có một cái mùi đặc trưng, nó là mùi khai các bạn ạ. Nếu như các bạn không biết làm thì sẽ không ăn được món cá đuối này đâu. Rất thơm các bạn ạ. Chắc bây giờ không thể quạt nữa đâu. Không phải quạt nữa nó sẽ chín. Ôi, nó nổ ra rồi đây này. Vì là lửa nó to quá, than nó to quá các bạn. Nhiều than quá. Mà đây lại là than dương. Cái nhiệt lượng của nó cao hơn than bình thường rất nhiều. Than dương thì các bạn, thơm lắm. Than này mà nướng đồ nướng thì nói chung là cũng không có từ nào để mà tả nổi. Đây là những con thiêu thân và những anh thạch trùng. Da của nó nổ ra các bạn ạ. Nó giòn, nó nổ ra giống như mình quay lợn quay á. Đây này các bạn này, giống như da lợn quay, mình quay da lợn quay á. Đó. Bởi vì là cá đuối nó rất là nhanh chín và thịt nó rất là mềm ấy. Mình phải chịu khó mình đảo tay đi các bạn ạ. Chứ không có là cháy hết. Không ạ. Món này các bạn có thể là chấm muối tiêu, muối lá é, nhậu hoặc cuốn bánh tráng. Hôm nay mình sẽ cuốn bánh tráng các bạn ạ. Sống ở Phú Yên là phải ăn những món đậm chất của Phú Yên. Cá đuối nướng mọi, cuốn bánh tráng. Món ăn truyền thống của bà con người dân Phú Yên các bạn ạ.
Chúng ta để ý phần đuôi các bạn ạ. Đuôi là nó tiếp xúc với lửa than nó hơi ít hơn. Cái món này không thể vội vã được các bạn ạ. Không có là dễ cháy lắm. Ăn cá đuối là mình thích ăn cái phần này nó cũng mềm này. Đấy, nó giòn nó mềm được. Nó giống như mình ăn vây cá mập đấy các bạn ạ. Nó giòn như vậy. Nó giòn giòn sụn sụn. Tiếng gì nó kêu? Cái nước ở trong cá ra. Các bạn xem video cho mình xin một like, một chia sẻ các bạn nhé, để mọi người đều biết được đến văn hóa ẩm thực của Phú Yên và những món ngon của Việt Nam các bạn ạ. Có những câu hỏi nào về món ăn này các bạn cứ để ở phần bình luận, mình sẽ trả lời các bạn. Món này có một hương vị đặc trưng các bạn ạ, rất thơm. Có mùi thơm của lá gừng cháy. Nó khó tả nhỉ? Chỉ biết thơm Nó rất là thơm. Cảm giác như nó có cái vị tro than ấy, nó bốc mùi lên các bạn ạ. Nghĩa là vừa có cái mùi lá gừng lại vừa có mùi của cái tro bếp ấy các bạn ạ. Nó thơm lắm. Nói chung là bác nào mà thích một chút hương đồng gió nội, vị quê thì làm món này là quá là hợp lý. Sau những thời gian làm việc mà mệt mỏi ở thành phố thì chúng ta tìm đến một nơi vắng vẻ ở thôn quê và làm món này. Và địa điểm đấy mình gợi ý các bạn là đến Phú Yên đi, Quảng Ninh, những nơi có biển. Mình đang ở Phú Yên này thì vẫn là ưu tiên Phú Yên là số 1 các bạn ạ. Mình thử xem là chín chưa, không có nó lại chín quá, rất là bỏng. Ôi mùi thơm lắm. Ngon lắm không ạ? Ngon lắm à? Nó ngọt mà nó lại có mùi thơm. Vừa ngọt vừa thơm. Rất ngọt và rất thơm. Bình thường ăn cái món canh này nó đã ngon rồi mà. Đó, mình véo bỏ cái đuôi đấy cho nó nhanh chín, không có là cứ mải mải nướng cái đuôi đấy là thành cháy hết. Chín luôn rồi. Món này có cái ưu điểm nướng rất nhanh, nhược điểm làm rất lâu, và ăn thì lại rất là ngon. Mồi bén các bạn ạ. Mồi bén đấy. Cho em xin phép được nói như vậy. Theo ngôn ngữ của anh em là mồi bén. Đây là một chút đuôi của con cá đuối đấy các bạn. Đó, thịt của nó đấy. Con này thịt của nó rất là mềm các bạn nhé. Cho nên là các bạn nướng là hết sức phải để ý cho mình ấy.
Cá đã chín rồi các bạn ạ. Khi mà mình thấy nó sôi, nước nó sủi quanh hết cả người cả vây nữa là ok. Đó. Còn nước trong này nó sủi hết nước ấy là cá đã chín. Còn các bạn muốn ăn nữa thì nướng thêm. Nhưng mà mình chỉ đến đây là mình sẽ dừng lại và mình cảm nhận món ăn thôi. Đã lại cháy đấy. Nay mình ăn cá đuối với cuốn bánh tráng các bạn ạ. Đây là rau sống, nước mắm tỏi ớt, dứa, bánh tráng nướng, đây là miếng thịt của con cá đuối đây các bạn. Đó. Và bây giờ để mình thưởng thức và trải nghiệm. Quá ngon, quá tuyệt vời các bạn. Mời các bạn thưởng thức món cá đuối cuốn bánh tráng. Ngon lắm các bạn ơi. Các bạn thử làm và comment cho mình xem. Mình không nói là nó ngon cái vị như nào đâu, phải nói là quá ngon. Chúc các bạn làm được món ngon miệng nhá.